Định mệnh. Truyện ngắn đoạt giải khuyến khích cuộc thi sáng tác văn học, nghệ thuật tỉnh Hưng Yên năm 2024 của tác giả Nguyễn Quốc Thanh, một người con xứ đất sen hồng, Đồng Tháp. Chuyện viết về cuộc gặp gỡ tình cờ giữa một người đàn ông phương Nam và bác xe ôm giữa lòng Hà Nội. Một câu chuyện chân thành, đầy nhân văn, đưa người xem qua từng cung bậc cảm xúc, từ hoài nghi đến niềm tin, từ đời thường đến thiêng liêng. Người kẹp nhân văn sâu sắc của câu chuyện chính là niềm tin giữa người với người vẫn còn, và đôi khi chính những điều tưởng chừng bình thường nhất lại chạm đến sâu thẳm tâm hồn ta. Những giá trị truyền thống, văn hóa làng quê Bắc Bộ, lòng hiếu nghĩa, tinh thần trọng chữ tín được thể hiện rõ ràng và gây xúc động. Chuyện mở đầu nhẹ nhàng, sau đó chuyển cảnh, đẩy cảm xúc lên dần đều, không gượng ép. Chia sẻ, nếu bạn thấy đây là một câu chuyện đáng lan tỏa. Nào chúng ta cùng thưởng thức nhé! Vậy là ngày mai tôi về Cần Thơ sau một thời gian càn quét ẩm thực cùng đối tác ở nơi được mệnh danh thiên đường ẩm thực châu Á. Từ những nhà hàng có giá cao cao xíu đến các quán bình dân khắp hang cùng ngõ ngách, từ những quán có tên rất chi là Hà Nội đến những quán hại não như Chim To Dần, Phở Sướng, Vitamin Go Go, Apple Meo Meo. Từ các món giặc di Hà Nội đến các món gần gần Hà Nội như bún chả Hà Nội, bia hơi Hà Nội. Nói chung là chúng tôi cần tất. Do đặc thù công việc, tôi thường bay từ Cần Thơ hoặc thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội và các tỉnh phía Bắc, nên tụi nhóc cơ quan thần tượng tôi lắm. Tất nhiên, chúng xem tôi là quân sư về các ngón ăn chơi. Mỗi khi có dịp thì y như là chúng nó xin quẻ Gia Cát Lạng này. Ngặt nổi, đi nhiều nhưng thời gian dành cho thăm thú chẳng có bao nhiêu, nên đôi khi cũng khổ với tụi nó. Sau những trận lên bờ xuống ruộng thì may quá, chắc họ cũng tan tác chim muông, nên tha cho tôi tự do một buổi chiều, và thế là tôi quyết định lang thang. Hà Nội giữa hè nóng thật. Diện cái quần sót jean, áo thun in hình chim cò, đôi giày thể thao Adidas, cặp kính đổi màu và cái đầu húi cua. Tôi lững thững len lỏi trên vỉa hè, chốc chốc lại phải lách xuống lòng đường tránh hàng xôi xéo của bà cụ, hay những cái ghế nhỏ xíu dành cho các bác ngồi uống chè giết thuốc lào. Định lang thang các hàng quán trong khu phố cổ, nhưng mới đi được một đoạn trên phố hàng bún mà mồ hôi ra như tắm, miệng thở phì phò. Hello, can I help you? Một người đàn ông gầy gò tầm tuổi tôi, vẻ mặt khắc khổ trừ đôi mắt sáng và rất linh hoạt, đang ngồi trên chiếc xe Future Bell, biển số 89, đút vội chiếc điện thoại vào túi quần cũ. Bonjour, puis-je vous aider? Thấy tôi im lặng, ông chuyển ngữ ngay, kiểu như là cha này chắc không phải người Mỹ rồi. Tôi nghĩ thầm, biết những 2 thứ tiếng là quá giỏi, nhưng chắc cũng hết vốn rồi đây. Tôi không phản ứng gì, cố thử thách tính kiên nhẫn của ông ta. Vẻ bối rối hiện rõ trên khuôn mặt. Ní hảo, ủa cơ ỉ bang nỉ má. Cố vớt vát, giọng ông run run như sợ tôi không hiểu. Chắc có lẽ do nhìn bề ngoài tôi giống như một ông xì thầu thứ thiệt. Thấy cũng tội, nếu đứng im một hồi chắc ông chơi hết các thứ tiếng trên thế giới. Trời ạ, hỏi bằng bao nhiêu thứ tiếng, sao tiếng Việt cha không hỏi vậy? Chạy xe ôm truyền thống, sao cạnh tranh lại với tội GrabBike? Tôi suýt bật cười vì phản ứng của ông ấy, cái kiểu sao nãy giờ không nói, làm vận hết 100 phần công lực luôn vậy rồi. Thì giọng ông trầm buồn. Thực tình, tôi dự định đặt GrabBike đến chợ Đồng Xuân, đền Quán Thánh, sau đó đi Hồ Gươm. Mặc dù giá cả, địa điểm rõ ràng, nhưng không linh hoạt. Còn nếu đi xe ôm truyền thống thì nguy cơ bị chật chém rất cao, bù lại họ chạy theo ý muốn của mình. Đi loanh quanh chợ Đồng Xuân, đền Quán Thánh, rồi về khách sạn giá bao nhiêu? Bác cứ lên xe, em lấy giá bình dân thôi. Nhưng phải nói bao nhiêu mới được. Kinh nghiệm bao nhiêu lần bị chém khiến tôi đề phòng. Bác yên chí. Giọng ông ấy vừa như khẩn khoản, vừa như chua chát. Em thề. Ông này lạ, thì bao nhiêu ông cứ cho giá. Tôi vừa nghi ngờ, vừa nghĩ chắc cũng phải hơn 200. 50.000 nhé. Ông ngập ngừng như sợ đưa giá quá cao. Lúc này, thái độ tôi còn tệ hơn ông ấy lúc nghe tôi nói tiếng Việt. Tôi vừa thương ông ta, vừa giận mình. Tào lao thiệt, chìm sợ cảnh cong, nhậu bao nhiêu không tiếc, giờ tính toán từng đồng với người chạy xe ôm. Đây, ông cầm lấy tiền trước đi, sau khi về tính tiếp. Không, về đến nơi em mới nhận. Ông cứ cầm trước đi. Nhét vội tờ 50.000 đồng vào túi áo ông, tôi đội nón bảo hiểm, ngồi sau yên xe. Nhìn cái dáng gầy gò trao trao tay lái khi chở một thằng ú ù như tôi khiến tôi bật giọng. Cẩn thận đó. Giọng tôi nghẹn lại.
Tôi xúc động. Đúng vậy, tính tôi thế, hễ thấy cái gì lao xao con tim là nước mắt như trực ứa ra. Chẳng trách ba mẹ tôi cứ bảo, cái thằng tướng to như con voi mà đụng cái là khóc như con gái. Chiếc xe máy như con ngựa già, còm còi lê từng bước chân nặng nhọc. Trời dần về chiều, nắng dịu hơn, đâu đây vang lên từng tiếng chuông chùa xa xăm an lạc, khói hương lãng đãng. Mặt trời lười biếng, chậm chậm trốn vào rặng liễu bên hồ. Hà Nội như cô gái trẻ dậy muộn, hoảng hốt, hối hả. Em ở Hưng Yên. Ồ, thế có gần phố Hiến không? Tôi hớn hở. Định Mạnh. Bởi cơ quan tôi có con bé quản lý nhân sự, hắn mi thơ văn lắm, nghe đầu là hội viên Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh. Lúc nào cũng mộng mơ, lang thang bay bổng, ngặt nỗi, thời gian công tác chưa lâu, lại ở bộ phận ít ra khỏi nhà, nên cho dù có muốn đi công tác kết hợp thực tế, lấy tư liệu viết bài cũng rất khó. Thôi, sẵn dịp thu thập giúp một ít làm quà cho cháu nó vậy, biết đâu sau này khi thành danh, hắn tặng cho mình một bài thơ hay cuốn sách có chữ ký thì oai nhỉ. Xa lắm bác ạ, từ chỗ em đến phố Hiến khoảng 50 km, còn từ đây đến nhà em khoảng 30 km. Trời càng về chiều, con ngựa già như càng mệt mỏi hơn bởi cứ qua mỗi con phố là nó được chất lên lình kỉnh các món đặc sản Hà Nội mà tôi mua về làm quà. Chúng tôi như đôi bạn già, chia sẻ mọi chuyện trên trời dưới đất, nhưng nếu hỏi tôi tin hoàn toàn vào Vũ, tên người bạn ngang xương này, thì nói thiệt tôi chưa tin hẳn. Cái cảnh người hướng dẫn lùa khách du lịch vào các chuồng hàng mặc định để họ cạo lông cừu như hắn thì nhan nhãn, tôi lạ gì. Thấy Vũ có vẻ bồn chồn, tôi chắc rằng số tiền 50.000 đồng lúc nãy đã game over. Ông cứ chờ theo yêu cầu của tôi, khi xong tôi sẽ không để ông thiệt đâu, tôi trấn an Vũ. Không nói gì, nhưng tôi đoán biết hắn cũng muốn rõ ràng giống như tôi lúc đầu, đại loại là bác sẽ trả em bao nhiêu, nói cho em yên tâm. Ha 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 ha, tôi cười thầm, trả thù được rồi nhá. Ông đợi ở đây, tôi vô thắp nén hương, thoải mái gọi cà phê, tôi trả tiền. Bác cứ đi, em đỗ xe đây chờ bác, em không biết uống cà phê. Trời ạ, không biết uống cà phê thì cứ uống nước mía, nước ngọt vân vân và mây mây, cứ gì mời cà phê là phải uống cà phê vậy bố. Thôi mặc xác ông, tôi vào thắp hương, khấn vái xin trúng số đặc biệt đây, ha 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 ha. Không gian trầm mặc, đầm đậm khói hương, bức tượng Huyền Thiên Chấn Vũ cao gần 4 mét, nặng 4 tấn, là bảo vật quốc gia uy nghiêm như nhìn thấu tâm can tôi. Trong không gian này, tôi cố buông bỏ, nhiếp tâm, nhưng thật sự thì nhỡ hắn ta chuồn mất cùng với những gì trên xe thì sao? Số tiền mua quà nhiều gấp trăm lần tiền thuê xe từ trưa đến giờ, ta làm sao tìm hắn? Ôi, quá nhiều câu hỏi hiện lên trong đầu. Thôi chết rồi, mất cả chì lẫn chảy rồi. Tôi như chạy vội ra cổng, nhìn xung quanh nhưng không hy vọng gì. Bác khấn gì nhanh thế? Tôi thở phào nhẹ nhõm dù cảm thấy thất vọng vì mình đã đoán sai. Lạ nhỉ, sao cái tên này đần nhỉ? Sao hắn lại chờ ta nhỉ? Chờ đèo bác về, em còn đón con bé vừa ở quê làm thuê ở phố Tạ Hiện. Kể cũng tội, thần gái một mình. Hàng ngày em đèo hắn đến chỗ làm, hết ca thì đèo về khu phố trọ. Em giống như tài xế riêng kiềm vệ sĩ, hắn cũng giống như con cháu mình. Tim tôi lại nhói lên, cái khỉ gì vậy? Hắn đã xóa nốt chút nghi ngờ còn sót lại trong tôi rồi sao? Về, gửi đồ khách sạn, xong tính tiếp. Tôi rú vào túi hắn tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng, lại đội nón bảo hiểm và leo lên xe. Trời mát hơn, vai rót nắng cố níu kéo những giây phút rực rỡ bằng cách len lỏi tranh từng khoảng tối với ánh đèn hắt ra từ các cửa hiệu hai bên đường. Có tia nắng yếu ớt, lạc lõng, đọng trên gương mặt đèn sạm, sững sơ, đôi mắt ngơ ngác như không tin chuyện gì đang xảy ra. Why? Hắn bắn tiếng Anh theo phản xạ. Tôi chờ tại quán cà phê chỗ ông đón con bé, bảo nó tối nay tự bắt xe về, sau đó quay lại đèo tôi và chúng ta lang thang. Xem như tôi báo ông đêm nay, nhưng trên tinh thần là hai thằng bạn già nhá. Không được đâu, em định đèo con bé đến chỗ làm, xong là phí về quê, chiều cuối tuần nên... Vậy thì tôi và ông cùng về, sáng mai quay lại Hà Nội, ông đưa tôi ra Nội Bài rồi thì say goodbye.
Ngại quá, thôi thì bác ở miền Nam xa xôi, mấy khi có dịp, em alo khất con bé, chúng ta cùng về sớm, tiện thể quảng cáo tí cảnh quê. Thú thật bọn em ít khi nào mời người lạ về nhà, nhưng chẳng biết sao thế nhỉ? Chẳng biết sao thế nhỉ là, sao là thân dữ chưa, hay lại bày trò gì đây? Thôi, một liều 5-7 cũng liều, chơi. Từ Hà Nội, theo quốc lộ 5 đến thị trấn Như Quỳnh, con ngựa già của Vũ giờ bỗng như trở thành chiến mã. Chắc nó cảm nhận sắp được về nhà sau những trận chiến miên man mệt nhoài nơi phố thị. Về nhà thôi, thành thơi gặm cỏ, hít thở đầy lồng ngực cái không khí trong lành. Dẫn vào làng là con đường quê với cánh đồng lúa xanh rì, chạy dọc theo từng nhịp quăng gánh oằn vai của các mẹ, các cô. Phía bên trên, bóng cây xanh rì rào trong gió như một lời mời gọi. Xa xa thấp thoáng cánh cổng làng rêu phong cổ kính, ghi 3 chữ Mần Cầu Thồng, sừng sững chơ gan cùng tuế nguyệt, như thách thức, như đương đầu với sóng gió, với biết bao thăng trầm của thời gian. Dừng! Trời ạ, tôi như lạc vào không gian cổ tích của những câu chuyện dân gian từ ngàn năm trước. Tôi nhảy xuống, lấy điện thoại chụp lia lịa, trong khi hắn tỏ ra rừng. Có lẽ đó là điều bình thường như cân đường hộp sữa đối với hắn và người dân nơi đây. Đi tiếp nhé, nếu bác cứ nháy như vậy thì chắc điện thoại của bác chan thẻ nhớ luôn. Thái độ bất cần cùng với câu nói ngụ ý, cảnh thế này quê tôi đây, làm tôi hoang mang. Lên xe như người lính phục tùng mệnh lệnh chỉ huy vô điều kiện. Một bờ ao rộng lớn trải ra trước mắt tôi, mặt ao trong xanh tĩnh lặng như một chiếc gương phẳng soi bóng những ngôi nhà cổ, những hàng cây cổ thụ. Nắng gần như tắt hẳn, mặt trời chỉ còn lại vầng quang đỏ rực phía tây làng. Dưới bến vang lên những tiếng lao xao, tíu tít của các cô thôn nữ đang giặt giũ. Tụi nhóc thì nô đùa rượt đuổi nhau, có đứa rón rén mãi mê theo nhịp chìm nổi của những chiếc phao câu. Các cụ già ngồi hóng mát, thì thoảng vang lên những tiếng cười đắc thắng khi buộc đối thủ phải buông cờ. Nếp sống thôn quê, mộc mạc và chân thành rất rõ, trái ngược với cuộc sống xô bồ, ào ạt ngoài kia. Vẻ đẹp của làng là cái đẹp mộc mạc, yên bình, tuy có phần trầm buồn, hoài cổ. Ôi, làng nước ơi, tôi bị xuyên không về thời đại nào đây? Về nông thôn bây giờ ta không khỏi tiếc nuối và thất vọng vì đa phần các làng quê đã không còn không gian dân dã và vẻ đẹp bình dị vốn có của nó, mà thay vào đó chèn chúc nhà cao tầng, phố thị, Tây ta cũ mới lẫn lộn. Cái gọi là du lịch sinh thái, du lịch trải nghiệm, du lịch tâm linh, hoài cổ, đó đầy mọc lên như nấm sau mưa, nhưng chỉ toàn là xô bồ, bát nháo, tạm bợ, gượng ép. Dừng, tôi như hét lên liên tục. Em van bác, cứ cái đà này bao giờ mới đến nhà? Mới có tí bác đã quên lối về rồi, thế thì có mà ở lại cả tháng rồi, chắc gì đã xem hết. Đây mới chỉ là cái cổng làng thôi, còn vô vàn những dấu vết xưa cũ, nét kiến trúc cổ kính, cây đa, giếng nước, sân đình, chùa, chợ và những ngôi nhà cổ vẫn còn vẹn nguyên. Nếu có thời gian, em sẽ làm hướng dẫn viên cho bác. Đang chìm đắm trong không gian như phim trường Hollywood thì sợi dây cảnh giác của tôi động đậy. Từ khi xe chạy qua cổng làng thì tên này như một con người khác hẳn, cũng giống như con ngựa sắt của hắn, tràn đầy sức sống, nói năng lưu loát, linh hoạt như một tay hướng dẫn viên du lịch chuyên nghiệp. Tôi bắt đầu lờ mờ sâu chuỗi lại từ khi gặp. Nói ngoại ngữ như Liên Hiệp Quốc, trọng nghĩa khinh tài, luôn giữ chữ tín, tin và thương người dù chỉ với một cô bé làm thuê hay một người từ phương Nam xa lạ. Thấy tôi có vẻ nghi ngờ, hắn phá lên cười trấn an. Bác cứ yên chí, vẫn câu nói như lúc ngã giá xe ôm. Vậy yên tâm không trời,